cuộc thi chạy và bài học về sự dũng cảm, tự tin. Một ngày mùa xuân đầy nắng, trường tôi tổ chức cuộc thi chạy thường niên, sự kiện được mong đợi nhất trong năm. Ai cũng háo hức chờ đợi phần thưởng lớn mà thầy John, người luôn nổi tiếng với những ý tưởng bất ngờ, sẽ công bố. Đứng trước chúng tôi, thầy John cười và nói, hôm nay các em sẽ thi chạy trên 3 con đường khác nhau. Nhưng phải tự chọn đường cho mình. Đường chạy thứ nhất dài và khó khăn nhất, nhưng phần thưởng vô cùng giá trị. Đường thứ hai ngắn hơn, dễ hơn, phần thưởng nhỏ hơn. Còn đường thứ ba rất ngắn và dễ, phần thưởng chỉ mang tính khích lệ. Tôi và nhiều bạn khác nhanh chóng chọn đường thứ hai, không quá khó mà vẫn đảm bảo có phần thưởng. Một số người chọn đường thứ ba vì không muốn mất quá nhiều sức. Chỉ một vài người trong lớp, với ánh mắt kiên định, chọn đường chạy dài nhất, con đường đầy thách thức. Cuộc thi bắt đầu, mỗi nhóm xuất phát theo lựa chọn của mình. Những người chọn đường ngắn hăm hở về đích đầu tiên, nhưng chỉ nhận được phần thưởng khiêm tốn. Nhóm tôi chọn đường thứ hai, cũng về đích với một cảm giác hài lòng. Nhưng điều đáng chú ý nhất là nhóm bạn chọn đường chạy khó nhất. Mặc dù họ về đích mệt mỏi, mồ hôi thấm đẫm áo, nhưng khi đứng trên bục nhận giải, niềm tự hào hiện rõ trong ánh mắt họ. Thầy John bước lên, nở một nụ cười đầy ý nghĩa và nói, các em, bài học ở đây không chỉ là về tốc độ hay sức bền, mà là về lòng dũng cảm và quyết tâm. Những ai chọn con đường khó khăn nhất, dù có hoàn thành sau cùng, cũng đã vượt qua chính mình. Đó là phần thưởng thực sự. Lúc đó, tôi mới chợt nhận ra rằng sự lựa chọn an toàn của mình chỉ đem lại những gì tầm thường. Bài học của thầy John đã khắc sâu vào tâm trí tôi. Trong cuộc sống, con đường khó khăn nhất cũng chính là con đường dẫn đến những phần thưởng lớn nhất. Chỉ khi dám đối mặt với thử thách, ta mới thực sự khám phá được sức mạnh của bản thân. Hai cây trúc và cơn bão. Bên dòng sông xanh uốn lượn, có hai cây trúc non lớn lên cạnh nhau, cùng chia sẻ những tia nắng dịu dàng và dòng nước mát lành. Ngày qua ngày, chúng đung đưa trong gió, trò chuyện với nhau về ước mơ vươn cao lên bầu trời, vượt qua những tầng mây. Cuộc sống của chúng thật yên bình và tràn đầy hy vọng. Rồi một ngày nọ, bầu trời bỗng tối sầm lại. Gió thổi mạnh, cuốn theo những đám mây đen kịt báo hiệu một cơn bão sắp ập tới. Cả khu rừng bắt đầu run sợ trước sức mạnh của thiên nhiên. Hai cây trúc cũng cảm nhận rõ sự thay đổi. Bắt đầu suy tư về cách đối mặt với cơn bão sắp đến. Cây trúc thứ nhất lo sợ. Nó nghĩ, ta phải kiên định, phải đứng thật vững, không được để gió làm lung lay. Nếu ta uốn cong, ta sẽ yếu đi và có thể bị quật ngã. Với suy nghĩ đó, nó cố gắng gồng mình, giữ thẳng thân trong mọi hoàn cảnh, bất chấp cơn gió mỗi lúc một mạnh hơn. Cây trúc thứ hai lại nghĩ khác. Nó nhìn lên bầu trời xám xịt và thì thầm, vì gió bão mạnh lắm, ta không thể chống lại sức mạnh đó. Thay vì cưỡng lại, ta sẽ uốn mình theo gió, như dòng nước mềm mại chảy qua mọi vật cản mà vẫn tiếp tục hành trình. Thế là, nó thả lỏng thân mình, đung đưa theo từng cơn gió, để cho bão cuốn mà không bao giờ mất đi sự cân bằng. Cơn bão đến, mang theo mưa to và gió rít gào. Cây trúc thứ nhất, cứng cỏi chống chọi, nhưng từng cơn gió mạnh mẽ như muốn xé toạc thân nó. Cuối cùng, khi không thể chịu đựng được nữa, cây trúc thứ nhất gãy đổ dưới sức ép của cơn bão hung hãn. Trong khi đó, cây trúc thứ hai nhẹ nhàng uốn mình, mềm dẻo theo từng đợt gió, nhưng không bao giờ gãy đổ. Khi cơn bão qua đi, nó vẫn đứng vững vàng, sừng sững dưới ánh nắng ban mai. Sau cơn bão, cây trúc thứ hai nhìn quanh và nhận ra rằng những gì không biết linh hoạt, không biết thích nghi, cuối cùng đều bị gãy đổ. Nó hiểu rằng, sự mạnh mẽ không nằm ở việc chống lại mọi thứ, mà nằm ở khả năng linh hoạt, thích ứng trước những đổi thay của cuộc sống. Bài học, đôi khi, sức mạnh thực sự không phải là sự cứng rắn, mà là khả năng linh hoạt, mềm dẻo trước những khó khăn. Chỉ khi biết uốn mình trước gió bão, ta mới có thể đứng vững và phát triển, vượt qua mọi thử thách trong cuộc đời. Câu chuyện về con sóc và con hươu. Trong một khu rừng rậm rạp, có con sóc nhanh nhẹn với bộ lông nâu đỏ, sống nhảy nhót trên các cành cây cao. Sóc có một cuộc sống vui vẻ với những hạt dẻ và quả hạch, nhưng nó lại luôn ngước nhìn con hươu, với bộ lông mượt mà và sừng thanh thoát, đi lại uyển chuyển dưới mặt đất. Một ngày nọ, sóc cảm thấy ghen tị với vẻ đẹp và sự tự do của hươu. Nó nghĩ, nếu ta có thể sống như hươu, đi lại trên mặt đất và uống nước từ suối,
chắc chắn ta cũng sẽ trở nên sang trọng và đáng ngưỡng mộ. Ngay lập tức, Sóc quyết định rời khỏi cành cây, rời bỏ cuộc sống quen thuộc và lao vào cuộc sống trên mặt đất. Nhưng sóng gió không ngừng ập đến, bước đi của Sóc trở nên vụng về, và nó gặp khó khăn khi tìm thức ăn phù hợp với môi trường mới. Nó không thể thích nghi với cuộc sống trên mặt đất, và sự thay đổi này bắt đầu làm suy yếu sức khỏe của nó. Dù Sóc đã cố gắng thích nghi, nó không thể thay đổi bản thân để trở thành hươu. Sự mệt mỏi và thất vọng ngày càng gia tăng, và cuối cùng, Sóc không còn đủ sức để sống sót. Nó ngã gục bên bờ suối, trong khi hươu tiếp tục sống cuộc đời của nó, thanh thoát và tự do. Bài học, câu chuyện này nhấn mạnh rằng việc cố gắng trở thành một hình mẫu khác chỉ vì ghen tị có thể dẫn đến sự thất bại và tổn thương. Thay vì thay đổi bản thân để giống như người khác, hãy chấp nhận và phát huy những điểm mạnh và khả năng riêng của mình. Sự tự tin và thành công đến từ việc biết trân trọng và phát triển bản thân, chứ không phải từ việc cố gắng trở thành người khác. Câu chuyện về cây cổ thụ và hạt giống. Một ngày nọ, người học trò hỏi thầy: thưa thầy, làm sao để biết giá trị thực sự của cuộc sống? Người thầy trao cho học trò một hạt giống nhỏ và bảo: hãy mang hạt giống này đến vườn cây, đừng trồng, chỉ hỏi xem nó có giá trị bao nhiêu. Học trò nghe lời, đến vườn. Vườn trưởng nhìn hạt giống và bảo rằng nó không có giá trị, chỉ đáng vài đồng. Học trò quay về kể lại. Người thầy mỉm cười và bảo: ngày mai, còn đến khu vườn thực vật hỏi tiếp. Tại đó, các nhà khoa học rất hứng thú. Họ nói hạt giống này có thể thành cây cổ thụ lớn, đáng giá hàng trăm đồng. Học trò bất ngờ kể lại với thầy, người thầy bảo: hãy đến viện nghiên cứu nổi tiếng hỏi thêm. Các nhà nghiên cứu khẳng định hạt giống này có thể sống hàng trăm năm và mang lại vô số lợi ích. Họ muốn mua bằng ngân sách lớn của viện. Ngạc nhiên, học trò hỏi thầy, tại sao giá trị của hạt giống thay đổi ở mỗi nơi? Thầy nói, hạt giống chỉ thể hiện giá trị khi được đặt đúng môi trường và có thời gian phát triển. Cuộc sống cũng thế. Giá trị thực sự chỉ bộc lộ khi chúng ta tìm đúng chỗ để phát triển. Bài học, giá trị cuộc sống phụ thuộc vào môi trường và sự phát triển. Hãy kiên nhẫn khám phá giá trị bản thân. Cuộc hành trình của hai anh em, Minh và Hòa. Hai anh em lớn lên giữa sự xa hoa nơi thành phố. Minh trầm lặng, đắm chìm trong công việc, còn Hòa hồn nhiên và luôn tò mò về thế giới. Cuộc sống của họ xoay quanh tiện nghi và vật chất, nhưng bên trong Hòa vẫn luôn khao khát tìm hiểu điều gì đó sâu sắc hơn. Một ngày, cha họ quyết định đưa hai anh em về thăm quê ngoại, một ngôi làng nhỏ giữa những cánh đồng xanh mướt. Ông muốn hai con có cơ hội cảm nhận một cuộc sống khác, đơn giản nhưng chân thật. Khi về làng, cảnh vật thanh bình, con sông lững lờ chảy, và bầu trời đầy sao khiến Hòa ngỡ ngàng. Ở đây không có những âm thanh ồn ào của xe cộ hay những tòa nhà cao vút, chỉ có thiên nhiên tĩnh lặng, trong lành. Hai anh em được một gia đình nông dân hiếu khách mời ở lại vài ngày. Mỗi ngày, Minh và Hòa cùng họ ra đồng, làm việc giữa cánh đồng lúa bạc ngàn. Hòa, vốn quen với những món đồ xa xỉ và công nghệ hiện đại, dần cảm nhận sự bình yên của lao động chân tay và vẻ đẹp giản dị của tự nhiên. Cậu thấy lòng mình nhẹ nhõm, quên đi những bận rộn nơi thành thị. Buổi tối, thay vì dán mắt vào điện thoại, hai anh em ngồi bên bếp lửa, nghe những chuyện cổ tích. Minh cũng bắt đầu nhận ra sự an yên khi tạm gác lại công việc, chìm vào không gian ấm áp, giản đơn mà đầy tình người của làng quê. Khi trở về thành phố, Hòa bộc bạch với cha, cha ơi, con hiểu rồi. Ở ngôi làng ấy, họ không có những thứ xa xỉ như nhà mình, nhưng họ có bầu trời sao lấp lánh, có dòng sông rộng để vui đùa. Con nhận ra rằng, sự giàu có không nằm ở những gì chúng ta sở hữu, mà ở cách chúng ta sống và tận hưởng từng khoảnh khắc. Minh cũng thầm đồng tình, chúng ta có đủ mọi thứ, nhưng lại thiếu đi sự kết nối và những khoảnh khắc thật sự ý nghĩa. Ở làng quê, họ có ít hơn, nhưng sống gần gũi, chân thành và trân trọng từng phút giây. Chuyến đi ấy đã thay đổi cách nhìn của cả Minh và Hòa, giúp họ hiểu rằng giá trị thật sự của cuộc sống không đo bằng tiền bạc hay vật chất, mà bằng những khoảnh khắc yêu thương và sẻ chia giản dị. Bài học, sự giàu có thực sự không nằm ở những gì chúng ta sở hữu, mà ở cách chúng ta trân trọng tình cảm, thiên nhiên và những phút giây bình dị bên gia đình và những người thân yêu.
Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.